Giải thích những từ ngữ các bạn thường gặp trong thần thoại. Gót chân Asin đến từ thần thoại Hy Lạp. Theo sử thi Iliad và Odyssey của nhà thơ Homer, Asin là con trai của vị anh hùng Peleus và nữ thần biển cả Thetis. Nữ thần mong muốn con mình trở thành một võ sư tài giỏi, nhưng khi vừa ra đời, liền đem ông nhấn xuống dòng sông dưới âm phủ. Nhưng không may là mẹ ông lại nắm quá chặt vào chân, khiến cho bàn chân sau này trở thành tử huyệt của ông. Sau này khi Asin tham gia vào trận chiến thành Troy, tấn công tiêu diệt hoàng tử thành Troy là Hector, em trai của Hector là Paris hay còn gọi là Alexander đã được sự giúp đỡ của thần ánh sáng Apollo, tìm được khuyết điểm chết người của Asin, dùng tên độc bắn thẳng vào gót chân của Asin khiến ông tử trận ngay tại chỗ. Sau này gót chân Asin đã trở thành một câu ngạn ngữ nổi tiếng để nói về điểm yếu của mỗi con người. Thanh gươm của Damocles. Mặc dù câu chuyện này xuất hiện vào thời Hy Lạp cổ, nhưng lại không phải thần thoại mà là đúng ra là một câu chuyện ngụ ngôn của người Hy Lạp cổ đại. Thế kỷ thứ tư trước công nguyên, vua Dionysus II độc tài, một thời từng cai trị thành phố Sicily. Ông có một tên định thần là Damocles, được nhà vua yêu quý, hắn đã vô cùng kiêu căng và ngạo mạn. Vua Dionysus II đã cảnh cáo Damocles bằng cách trao cung điện của mình vào tay hắn và cho phép hắn được quyền làm bất cứ việc gì. Dionysus còn đặt hắn lên ngai vàng của mình và hưởng thụ mọi sự cung phụng phục vụ của người hầu. Sau đó Damocles đã phát hiện ra Dionysius đã treo một thanh gươm sắc như dao cạo trên trần nhà. Thanh gươm hướng xuống đầu Damocles, treo lơ lửng chỉ bằng một sợi lông ngựa. Từ đó về sau, sự lo sợ của viên định thần về sự sống của mình đã khiến cho hắn không thể tận hưởng được sự xa hoa của các bữa tiệc hoặc sự phục dịch của đám người hầu. Sau nhiều lần lo lắng nhìn về lưỡi gươm treo lủng lẳng trên đầu mình, hắn đã cầu xin được tha thứ. Về sau câu chuyện này được sử dụng để mô tả những người dù có trong tay quyền lực tột đỉnh đi nữa thì cũng luôn phải sống trong lo âu sợ hãi. Ngọn giáo Longinus, còn được gọi là ngọn giáo thần, chiếc giáo vận mệnh, nghe có vẻ khá giống với thanh gươm của Damocles, nhưng ngọn giáo này lại đến từ thần thoại theo đạo Thiên Chúa. Theo kinh Tân Ước, kinh Thánh Bible, sau khi Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá, vì để đưa cơ thể của Chúa đi, một kỵ sĩ người La Mã có tên là Longinus đã dùng một ngọn giáo đâm vào Chúa Giêsu. Máu từ cơ thể ngài bắn ra nhuộm đỏ cả ngọn giáo và bắn lên cả đôi mắt vốn đã mất thị lực của Longinus và khiến cho đôi mắt ấy sáng lại. Longinus từ giây phút nhìn lại được đã hối lỗi và sau này trở thành một tu sĩ có phép thuật, được tôn thờ như một vị thánh trong nhà thờ Công giáo La Mã và nhà thờ Chính thống giáo Đông phương. Còn chiếc giáo là vật chứng giám cho cái chết của Chúa Giêsu, nhuộm đỏ máu của ngài, trở thành thánh vật của đạo Thiên Chúa. Tuyên truyền chỉ cần cầm trên tay thanh giáo này, người trong phạm vi 50 mét đều sẽ cúi đầu thần phục. Chủ nhân ngọn giáo này sẽ nắm trong tay vận mệnh cứu rỗi thế giới này, nhưng nếu làm mất nó sẽ lập tức chết ngay. Vì vậy ngọn giáo Longinus cũng mang ý nghĩa quyền lực và sự trói buộc. Chiếc hộp Pandora. Câu chuyện này chắc hẳn mọi người đều đã biết có nguồn gốc từ thần thoại Hy Lạp. Thần tiên tri Prometheus đã ăn cắp ngọn lửa cho loài người, làm chúa tể các vị thần rất tức giận. Ngài ra lệnh cho chúng thần tạo ra một người phụ nữ đầu tiên trên thế giới loài người có tên là Pandora. Mọi người đến đây chắc sẽ thắc mắc, bởi người phụ nữ loài người đầu tiên phải là Eva mới đúng. Thì vâng, đó là câu chuyện trong thần thoại theo đạo Thiên Chúa, còn ở đây chúng ta đang nói đến là thần thoại Hy Lạp. Zeus đã để chúng thần mỗi người đem một lễ vật vào trong chiếc hộp và đưa cả Pandora cùng chiếc hộp tặng cho em trai của thần tiên tri Prometheus là Epimetheus. Còn trong chiếc hộp đó đựng những gì thì có rất nhiều phiên bản. Bản được nhiều người biết đến nhiều nhất đó là chiếc hộp chứa đựng bệnh tật, điên loạn, thảm họa, tội ác, đố kỵ, khinh thường, ăn cắp, tham lam, và dưới đáy hộp chính là hy vọng. Khi tới nhân gian, Pandora đã không kìm được sự tò mò. Dưới sức hút của chiếc hộp, Pandora đã mở nó ra và tất cả những tai họa và xấu xa được giải phóng xuống cõi trần. Phải nhờ đến sự giúp đỡ của nữ thần Athena mới đóng lại được chiếc hộp, chỉ lưu giữ lại được duy nhất đó là hy vọng. Vì vậy chiếc hộp Pandora được coi là cội nguồn của tai họa, cũng thể hiện cho sự thu hút từ những thứ chúng ta không biết và không hiểu. Theo đúng nguyên bản, chiếc hộp Pandora thực ra là chiếc bình. Vào thế kỷ 16, học giả Erasmus khi dịch sự tích sang tiếng Latin đã dịch sai từ chiếc bình, tiếng Hy Lạp là Pythos thành Piscis là chiếc hộp, dẫn đến cách nói chiếc hộp Pandora như ngày nay. Trong thần thoại Hy Lạp có rất nhiều câu chuyện hàm ý sâu sắc như vậy. Ví dụ như câu chuyện về thần tiên tri Prometheus bị giam cầm trên đỉnh núi, con ngựa gỗ thành Troy, Sisyphus và tảng đá vĩnh cửu, chuyện về hoàng tử Oedipus, Pygmalion Effect, hiệu ứng tâm lý từ lời khen, câu chuyện về người họa sĩ điêu khắc yêu chính bức tượng điêu khắc mà ông đã tạo ra, nàng thơ Muse xinh đẹp. Chi tiết các câu chuyện này hãy theo dõi kênh mình về thần thoại Hy Lạp nhé.
nữ thần Venus và thần tình yêu Cupid. Đây là hai vị thần xuất hiện trong thần thoại La Mã, lấy nguyên mẫu nguyên hình ảnh từ những vị thần trong thần thoại Hy Lạp và có sáng tạo thêm những câu chuyện cho ly kỳ. Về đặc tính và trách nhiệm của những vị thần này thì đều giống nhau, chỉ khác về tên gọi. Hai vị thần này chính là nữ thần Aphrodite và thần tình yêu Eros trong thần thoại Hy Lạp. Atlantis. Truyền thuyết về Atlantis xuất hiện trong đối thoại bằng văn bản cuối đời của nhà triết học Plato, có nhắc đến vào 10.000 năm trước. Ở Thái Bình Dương có một lục địa rộng lớn và là nơi thần biển Poseidon sinh ra 10 người con trai. Ngài đã chia lục địa này thành 10 phần và trao quyền thống trị cho con trai cả. Trên lục địa này có hơn 10 triệu cư dân sinh sống, sản vật tài nguyên phong phú, kinh tế và khoa học kỹ thuật vô cùng phát triển. Nhưng các đời hậu duệ về sau ngày càng tham lam và dần lụi bại. Thần Zeus đã tạo ra trận đại hồng thủy và thảm họa động đất liên hoàn để trừng phạt những cư dân của lục địa này. Atlantis chìm vào trong lòng biển cả và biến mất không còn dấu vết. Thực ra đây có thể chỉ là một vương quốc được lý tưởng hóa trong suy nghĩ của Plato, trở thành thần thoại hay truyền thuyết. Từng có nhiều đội khảo cổ đã từng tuyên bố là tìm thấy vết tích của Atlantis, tuy nhiên vẫn chưa có những bằng chứng xác thực về lục địa Atlantis này. Hoàng hôn của các chư thần Ragnarok. Trong các bộ thần thoại ở châu Âu, nổi tiếng ngoài thần thoại Hy Lạp và thần thoại La Mã còn có thần thoại Bắc Âu và thần thoại Celtic. Hoàng hôn các chư thần Ragnarok đến từ thần thoại Bắc Âu. Thần thoại Bắc Âu có chủ đạo là 5 hệ sinh thái, người khổng lồ, các vị thần, tinh linh, người lùn và người phàm. Bộ thần thoại này khá khác so với những thần thoại khác khi đặt con người của mặt đất làm trọng tâm. Thần thoại Bắc Âu được gói gọn trong cây thế giới. Dưới rễ cây có con rồng khổng lồ như ông Kho, không ngừng gặm rễ cây. Khi nó gặm hết rễ cây, con sói Fenrir sẽ thoát khỏi xiềng xích giam giữ các vị thần. Hai con trai của Fenrir nuốt chửng mặt trăng và mặt trời. Rắn khổng lồ Jormungand cũng sẽ thức tỉnh. Con chó ba đầu dưới địa phủ cũng sẽ trồi lên. Người khổng lồ tấn công, thần Loki được tự do. Trận chiến cứ như thế bắt đầu và được gọi là hoàng hôn các chư thần. Chúa tể của các vị thần là thần Odin đã đấu với sói Fenrir. Hai con trai của ông là thần sấm Thor đấu với mãng xà Jormungand và chiến thần Tyr đấu với chó ba đầu địa phủ Gam. Người bảo vệ chiếc cầu vồng Heimdall đấu với Loki. Cuối cùng tất cả đều đồng quy vu tận. Sau cuộc chiến thanh tẩy, ở ngoài biển nổi lên một lục địa mới. Những con người may mắn sống sót đã trở thành tổ tiên của loài người và xây dựng một thế giới mới. Vua Arthur và kỵ sĩ bàn tròn là câu chuyện đến từ thần thoại Celtic của châu Âu. Các vị thần trong thần thoại Celtic không được phổ biến và ít người biết đến, nhưng câu chuyện sử thi về các vị anh hùng thì lại khá nổi tiếng. Anh quốc liệt sử, tác phẩm tóm tắt các đời vua trên lãnh thổ nay là quần đảo Anh suốt 2.000 năm, bắt đầu từ cuộc di cư của người Troia đến khi người Anglo-Saxon hoàn toàn kiểm soát Anh quốc vào thế kỷ thứ 7. Tác phẩm này được coi là căn cứ để hình thành truyền thuyết về vua Arthur. Câu chuyện về chàng hoàng tử trẻ tuổi có tên là Arthur đã rút được thanh gươm trong đá, chỉ có thể được vị vua được công nhận rút ra khỏi đá. Sau đó thanh gươm này trở thành thanh kiếm và đã bị gãy làm đôi do vua Arthur đã phả lại tôn chỉ và tinh thần của kỵ sĩ. Arthur được đại pháp sư Merlin chỉ dẫn đến hồ nước thánh và được tiên nữ của hồ nước giúp đỡ lấy được thanh kiếm Excalibur. Trong tiếng Wales, thanh kiếm có tên gọi là Cewit. Thanh kiếm dành cho vua chúa được rèn bằng vàng ròng vô cùng sắc bén, chém sắt như chém bùn. Nhưng quý giá nhất là tinh linh Avalon đã làm một bao kiếm để giúp người đeo bao kiếm sẽ không bao giờ bị tổn thương. Về sau, để chống lại sự xâm lược của người German và sự áp bức của đế quốc La Mã, vua Arthur đã cùng các kỵ sĩ bàn tròn chiến đấu chống lại và giành thắng lợi. Kỵ sĩ bàn tròn có 28 thành viên, trong đó nổi tiếng nhất là Lancelot du Lac, vốn là kỵ sĩ có sức mạnh nhất trong hội, nhưng vì lại có tư tình riêng với hoàng hậu và bị phát hiện nên đã phản bội, khiến đội kỵ sĩ bàn tròn tan rã. Gilgamesh là nhân vật trong thần thoại vùng đất Lưỡng Hà, Mesopotamia, là tiền thân của nền văn minh Babylon cổ đại. Gilgamesh là vị vua mang huyết thống của các vị thần. Trong sử thi, thuở ban đầu ông được mô tả là một vị vua tàn bạo, về sau được người bạn thân nửa người nửa thú là Enkidu cảm hóa để trở thành người tốt, nên đã hết lòng vì dân chúng. Họ cùng nhau tiêu diệt quái vật Humbaba đáng sợ, được các vị thần giao cai quản vùng rừng tuyết tùng. Về sau được người đời ca tụng là vị vua anh hùng. Nhân sư Sphinx xuất hiện sớm nhất trong thần thoại Ai Cập, là quái vật thân sư tử đầu người có đôi cánh khổng lồ, thường là con đực, và đại diện cho cao quý và nhân từ. Sau đó khi lưu truyền đến khu vực Tây Á thì liền biến thành một con bò đực có cánh, và đến thần thoại Hy Lạp là một yêu nữ thân sư tử, mặt người, có cánh. Là thứ tượng trưng cho xấu xa xui xẻo, đại diện cho sự trừng phạt từ những vị thần. Câu đố bí ẩn nhất nổi tiếng của Sphinx mà ai cũng biết, thực chất là đến từ thần thoại Hy Lạp. Sau đó Sphinx bị Oedipus giết chết. Mặc dù câu chuyện về Sphinx chủ yếu đến từ thần thoại Hy Lạp,
Nhưng có một nhân vật khác nổi tiếng hơn nhiều, đó là Pegasus, là một con thiên mã, con ngựa thần có cánh như chim đại bàng và có thể là con của thần biển Poseidon và ác quỷ Medusa. Indra và Asura. Hai nhân vật này đến từ thần thoại Ấn Độ theo đạo Bà La Môn. Ba vị thần nguyên thủy là Brahma đấng kiến tạo, Vishnu đấng bảo vệ và Shiva đấng hủy diệt. Sau đó các vị thần như Indra chủ nhân bầu trời và Diêm Vương Yama hay thần Chitragupta mới được sinh ra. Về sau do ảnh hưởng của Phật giáo, Indra được gọi tên thầy Sakra hay còn gọi là Đế Thích Thiên, còn Asura hay còn được gọi là Atula thì được gọi là Phi Thiên, nghĩa là đối nghịch với thần linh và thường được ám chỉ sức mạnh khủng khiếp của những chiến binh nóng nảy. Indra và Asura luôn đối nghịch với nhau, họ thường xảy ra xung đột và gây chiến khắp nơi, tạo ra các chiến trường Asura. Amaterasu, Tsukuyomi và Susanoo là ba vị thần quan trọng trong thần thoại Nhật Bản. Một bộ thần thoại vô cùng kỳ lạ khi các vị thần đều được sinh ra hoặc tạo ra từ những thứ ô uế và bẩn thỉu. Kotoamatsu Kami, nghĩa là các vị thần trên trời cao quý, là một nhóm gồm 5 vị thần Shinto xuất hiện vào thuở sơ khai của vũ trụ. Sau đó liên tiếp xuất hiện thêm 12 vị thần khác, trong đó có Izanagi và Izanami đã sinh ra vạn vật vào 14 đảo của nước Nhật Bản. Lần tiếp theo sinh ra là thần nhà cửa, thần gió cùng 35 vị thần khác. Khi sinh thần lửa, Izanami đã bị thiêu chết. Izanagi đã chém thần lửa thành nhiều mảnh rồi đuổi theo vợ là Izanami xuống tận âm phủ. Nhưng vì Izanami đã chết và hóa thành Yakuza, chúa tể của 8 tấm sét, hay gọi là bát lôi thần. Vì để trốn chạy khỏi Izanami, Izanagi đã nhảy xuống sông và gột rửa đi hết những bùn đất dơ bẩn của âm phủ. Ngay rửa ra từ mắt trái là nữ thần mặt trời Amaterasu, mắt phải là thần mặt trăng Tsukuyomi và từ mũi là thần biển cả và bão tố Susanoo. Ngoài các thần thoại mình đã kể ở trên thì còn có thần thoại Maya tiên đoán về ngày tận thế của trái đất, thần thoại của người Hồi giáo với Thánh Allah, những câu chuyện như Aladdin và cây đèn thần, chuyện nghìn lẻ một đêm, các vị La Hán Thiên Vương, người sói, quỷ hút máu, yêu tinh, quỷ hấp tinh Succubus thần thoại Do Thái, Sơn Hải Kinh thần thoại thượng cổ Trung Quốc, Nguyên Thủy Thiên Tôn, Linh Bảo Thiên Tôn, Thái Thượng Lão Quân trong thần thoại theo đạo giáo của Trung Quốc, Tây Du Ký, Phong Thần Bảng, Liêu Trai Chí Dị theo thần thoại văn học Trung Quốc. Bạn thích xem về thần thoại nào hãy bình luận cho mình biết để các video sau mình sẽ làm nhé. Theo dõi kênh Hang Thời Gian của mình để xem thêm nhiều thần thoại từ các nước trên thế giới.